Cần Thơ có một cây cầu, người ta gọi đó là cầu Cần Thơ. Ha ha. Well, lú he chào xin tất cả mọi người. Mình là Boharivien đây. Thì hôm nay mình sẽ đem lại cho bạn top 5 add-on sạc mod hỗ trợ cho việc sinh tồn dành cho Minecraft Beta 1.26 nha. Và thì như bài đăng hôm bữa thì mình hỏi các bạn là 1.26 hay là V26 để gọi cho Minecraft Beta lần này, thì các bạn chọn V26, nên là mình sẽ chọn 1.26 nha. Và như nhu cầu của em Mạnh Hùng lớp 9E thì anh sẽ cho em lên TV nè. Và trong phiên bản mới lần này thì add-on cũng đã được cập nhật theo phiên bản. Nói chung là phiên bản mới này có rất là nhiều thứ, thì nữa mình sẽ review một video riêng nha. Và thì nếu các bạn thích video này của mình thì nhấn like, subscribe, chia sẻ, không quên để bình luận dưới phần video cho mình biết đảo tiếp theo nha. Và thì vô video nào, let's go. Ai like subscribe mạnh tay thì cho lên TV nhé. Đến với cái add-on đầu tiên lần này thì nó sẽ rất là hữu ích luôn, kiểu như là các bạn sẽ thấy được một cái quặng khá là chân thực. Đáng lẽ cái này nó phải đem vô cái top 10 add-on mà kiểu như là chân thực dành cho Minecraft. Đây thì các bạn khi đọc ấy thì các bạn sẽ được từng cục nha, nó kiểu rất là chân thực luôn ấy, và nó có giúp cho chúng ta thêm được rất là nhiều quặng. Đây ví dụ như là các bạn mỗi lần các bạn đập đi, nhưng mà từ từ cục than với cục sắt này hơi giống nhau đó. Cái màu thì các bạn nhìn để ý kỹ thì các bạn sẽ phân biệt được màu đó nha. Đó, nói chung là cái này thì kiểu nó giúp cho chúng ta đào được nhiều quặng hơn cái kiểu, và tất cả các quặng ở trong đây đều được update nha, ngoại trừ cái quặng netherite ra. Đây như các bạn có thể thấy này, đó nói chung là rất là nhiều quặng cũng khá là đẹp và dễ thương. Đây đó, cái màu thì các bạn có thể để ý này, đó nói chung là cái này bật Bright Visual đó thôi là nó sẽ tự động phát sáng luôn nha, mà nó phát sáng thì nhìn khá là đẹp luôn. Và mình sẽ đào thử cho các bạn xem luôn. Đây thì mình sẽ đào thử cho các bạn cái quặng than nó chế độ sinh tồn nha. Đây đó, và nó sẽ ra một cái miếng than nhỏ, và chúng ta đào tiếp thì nó sẽ ra thêm một cái miếng than nhỏ nữa, và chúng ta sẽ đào tiếp thì nó sẽ ra cục than chính và cũng như là đá nha. Đó, và mấy miếng than nhỏ thì các bạn có thể đem vô lò nung để cho nó nung luôn cũng được. Đó, rất là xịn sò luôn. Đây như là miếng sắt thì chúng ta sẽ có mấy miếng sắt nhỏ thì chúng ta sẽ đem vô lò nung nha. Các bạn nhớ để ý là mấy cái miếng nhỏ trong bàn chế tạo ấy, mà nếu mà nó không có ráp được một cái cục bự ấy thì các bạn hãy nhớ đem nó vô lò nung lại nha, nó sẽ nung ra và các bạn có thể ráp được nha. Đây ví dụ như là kim cương này, là kim cương này sẽ ráp được cái cục bự từ mấy miếng nhỏ ra. Các bạn đào càng nhiều thì các bạn sẽ còn có nhiều nha. Đó, và đặc biệt là nó sẽ không mất thành tựu nha. Đó, rất là dễ thương. Đây như các bạn có thể thấy ở trong cái công thức chế tạo này, đó nói chung là có mấy cái miếng nhỏ nhỏ này các bạn có thể ráp ra được bự này. Đó, rất là dễ. Này như miếng sắt mình sẽ nhét vô cái lò nung này. Đó, và chúng ta sẽ nung và đợi cho nó thành những cái hạt sắt, rồi sau đó chúng ta chế ra thôi. Đó, rất là đơn giản. Nên là chần chờ gì đến với cái add-on tiếp theo thôi nào. Đến với cái add-on thứ hai này thì các bạn phải lưu ý là bật hết cho mình cái phần experiment này lên, và cũng như là nhét cái behavior back là phải có cái bách ui này, cũng như là cái bách fiery combat này. Đó, nói chung là đây fiery combat animation nữa. Đó, nhét như đây bách nó mới đủ và nó kiểu hoạt động được nha. Đó, nói chung là vậy. Thì mới vô chúng ta sẽ được một cuốn sổ và chúng ta sẽ chọn gọi là cái class, gọi là cái nghề của chúng ta ấy. Đây ví dụ như là mình sẽ chọn mình là cái gì ta, tăng cơ đi. Đó, và tăng thì nó sẽ có mấy cái này, rồi các bạn có thể ngồi đọc bla bla, rồi bạn choose, rồi sau đó các bạn sẽ kiểu select difficult. Nói chung là phải thiệt đọc tiếng Anh luôn. Và quên mất, add-on này chính là Fiery Combat mà do bạn này yêu cầu mình rất là lâu rồi, nên là hôm nay mình sẽ lên. Nói chung là vậy. Đây, Adventure Book thì chúng ta sẽ có mấy cái gọi là chúng ta sẽ gọi là mấy cái start rồi cái kiểu, các bạn có thể giết quái rồi cái kiểu để các bạn lên cấp, rồi sau đó các bạn nâng cấp cái này lên để cho các bạn có thể gọi là mạnh hơn được cái kiểu, và có thể sử dụng được các vũ khí trong đây nha. Đây để mình show cho các bạn nguyên vẹn vũ khí nè. Từ bộ giáp nó hình như không có ở đây các bạn ơi, bộ giáp nó ở chỗ khác. Đây vũ khí của nó thì chúng ta sẽ có rất là nhiều các vũ khí, như là cái kiếm này nè, và cũng như là cái giáo này và cái kiếm dài này. Đó, nói chung là này nè. Add-on này thì cập nhật cho chúng ta mấy cái gọi là vũ khí rồi cái kiểu để cho các bạn có trải nghiệm game gọi là tuyệt vời hơn. Và mấy cái vũ khí này các bạn chỉ có thể sử dụng gọi là đánh tay thôi, và các bạn muốn mà đè để sử dụng skill này thì các bạn phải lên cấp, và theo yêu cầu của nó nhanh nó sẽ để trong phần vũ khí, nó có để cho các bạn ấy. Thì ở đây mình sẽ xài một cái lệnh để cho chúng ta lên cấp nhanh nha mọi người ơi. Đó chính là Fiery Combat Advanced XP, rồi sau đó các bạn nhập con số 10.000 hay là 100.000 gì đó. Đây thì các bạn sẽ được lên cấp nè. Đó, nói chung là level 40 thì chúng ta sẽ vô cái phần
phần stat này và chúng ta nâng lên thôi. Và cái vũ khí nó yêu cầu các bạn là cái gì ta, mấy cái này là level mấy thì các bạn nâng theo đó lên level mấy thôi. Đó, giáp cũng vậy luôn nha. Và ở đây add-on này nó còn có cho chúng ta thêm một thứ, đó chính là chúng ta có thể cầm vũ khí ở cả hai tay luôn. Đó, và chúng ta sẽ có một cái animation mới, cũng như là vũ khí ở hai tay thì đam nó sẽ to hơn nha. Tại do kiểu chém liền mạch ấy, nên là nó đam to hơn. Đó, hiệu ứng được cái kiểu rất là đẹp luôn. Và do add-on này còn mới ấy, nó chưa có hoàn thiện hẳn ấy, thì chúng ta sẽ xài cái lệnh này để chúng ta có thể custom cái skill nha. Ví dụ như là cái skill run này nè là chúng ta đã học được rồi. Đó, nên là chúng ta sẽ có thể custom nó là slot 1 rồi double snake. Đó, và mấy skill này thì các bạn hồi nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mở luôn nha. Các bạn cũng phải xài lệnh nha. Đây, đó, và chúng ta cần phải cầm cái món đồ ở chỗ slot 1 của chúng ta, rồi sau đó chúng ta ấn 2 lần ngồi đó, là tại do mình chọn sneak, còn các bạn chọn sao thì các bạn sử dụng y chang vậy là được. Và ở đây chúng ta có thêm một cái gọi là dù lượng nữa, khi các bạn nhảy rồi xong các bạn đè vô màn hình đó thì chúng ta sẽ mở được cái dù lượng nha. Đó, và dù lượng rất là dễ thương luôn đó, lượng được cái kiểu rất là đã. Ở đây thì chúng ta còn có các bộ giáp như là nón lá rồi này, cũng như là bộ giáp của hiệp sĩ rồi các kiểu đó. Nói chung là rất là nhiều bộ giáp ở trong add-on lần này. Mà các bạn lưu ý, thì các bạn muốn xài mấy cái búa mà để chế tạo vũ khí ấy, thì các bạn nhớ hãy nâng cấp cái cấp của mình lên để có thể xài được mấy cái búa đó nha. Và mấy cái búa ấy thì các bạn xài theo tương ứng, ví dụ như là búa kim cương thì các bạn sẽ tạo được đồ kim cương trở xuống, còn búa netherite thì các bạn tạo được đồ netherite trở xuống đó, kiểu vậy. Và cách để chế thì cũng rất là đơn giản, thì các bạn cần cho mình một cái bàn gọi là cái bàn forging station, rồi các bạn cầm cái miếng template này lên và các bạn chọn một cái vũ khí mà các bạn cần. Đây, ví dụ như mình đã chọn vũ khí xong rồi thì mình sẽ xài cái lệnh forging station này nè, rồi crafting nè, và bạn chọn một cái loại vũ khí thôi. Ví dụ như là mình sẽ chọn cái loại diamond longsword đi, là 4 kim cương với là một cây gậy. Đó, thì chúng ta sẽ bắt đầu thoát ra rồi nhét 4 kim cương vô, cũng như là một cây gậy vô, và cầm cái búa đè vô, bụp. Đó, vậy là chúng ta nó có cái kiếm kim cương siêu dài. Nó dài như mình không, ý là và lưu ý là các bạn phải làm đúng thứ tự thì nó mới có thể hoạt động nha, chứ mà các bạn làm sai thứ tự nó cũng không hoạt động đâu. Đó, và cái kiếm này thì các bạn cứ coi mà kiểu nó cần cái gì thì các bạn lên cấp cái đó rồi các bạn sử dụng và các bạn đè vô có skill thôi. Và đây chính là lệnh để cho các bạn có thể học skill như là skill fireball này. Đó, thì mình sẽ để dưới phần bình luận cho các bạn có thể gọi là nhập vô. Đây, và các bạn có thể thay đổi fireball bằng các chiêu thức khác, mình cũng sẽ để trong phần bình luận luôn, nên là các bạn cứ yên tâm mà các bạn coi. Đây, thì giờ chúng ta sẽ xài set manage skill để cho chúng ta có thể gọi là sử dụng nha mọi người. Đó, và chúng ta còn có các skill khác nữa. Đây, ví dụ như là fireball mình mới thêm vô nè, và chúng ta sẽ sử dụng là slot 2, là cái slot 2 của mình mới sử dụng được cái skill này. Rồi bạn sẽ bấm use item hay là cái gì đó thì tùy các bạn có thể đọc và các bạn ấy. Đây, thì mình sẽ chuyển qua slot 2 để cho mình có thể đè vô, là mình phóng ra cầu lửa nha. Từ để mình lấy một cái vũ khí nào đó để trong slot 2. Đây, và fireball đó, nó chịu hồi ra quả cầu lửa nè, nhưng mà mình phải chuyển góc nhìn thứ nhất các bạn có thể thấy được nè. Nè, chuẩn bị nè. Phải khoan từ 10 giây nè. Còn cái slot 1 của chúng ta là lộn mèo nè. Đó, các bạn nhớ để ý slot và cái cách mà các bạn cho nó sử dụng là một là nó ấn 2 lần ngồi hay gì đó, các bạn phải đọc để ý. Đây, như là cái này mình use item đó, mình chọn là đè vô cái kiếm này mình có thể phóng ra được cầu lửa nha. Đó, rất là xịn sọn bò luôn. Từ từ để mình kiếm một con nào đó để mình phóng cầu lửa cho bạn xem. Đây, điển hình như là con gà đi, phóng cầu lửa. Nó rất là xịn sò luôn. Và nó này nó còn rất là nhiều thứ khác nhưng chờ đón bạn, nên là mình không review hết để cho các bạn có thể tự trải nghiệm nha. Nó rất là đẹp luôn nè. Đến với cái add-on thứ ba thì nó sẽ rất là hữu ích trong việc sinh tồn của các bạn. Đây, ví dụ như là các bạn vô một cái hang tối, các bạn chỉ cần ngồi 2 lần liên tục đó thì các bạn sẽ bật được cái night vision lên và các bạn có thể nhìn trong bóng tối luôn nha. Đó, rất là đơn giản, add-on này thật sự rất là đơn giản luôn. Và các bạn sẽ có thể gọi là xài night vision này để khám phá được các kiểu. Ví dụ như cái hang này thì các bạn chỉ cần ngửa đầu lên trời và sau đó các bạn ngồi 2 lần thôi là được. Đây, ngửa đầu lên trời ngồi 2 lần đó thì nó sẽ tự động bật cái night vision lên và cho các bạn có thể gọi là coi thỏa thích luôn. Và các bạn muốn tắt nó thì cũng rất là đơn giản luôn. Các bạn chỉ cần là cúi đầu xuống rồi sau đó ngồi 2 lần thôi là tự động tắt cái night vision này nè. Đó, cái hang trở nên tối hơn nè. Đó, nói chung là rất là đơn giản luôn. Đến với cái add-on thứ tư thì đây sẽ là một cái add-on thú vị, gọi là kiểu như là các bạn sẽ có thể biến thành người khổng lồ nha. Đó, add-on này khá là thú vị luôn. Đây, thì chúng ta chỉ cần xài lệnh dấu thăng rồi size rồi số mà các bạn muốn. Đây, ví dụ như là số 2 này. Đó, thì các bạn có thể thấy người mình nó trở nên to hơn nè. Đó, và các bạn muốn gì ta không bị dính cái camera thì các bạn xài
xài là no cam ở phía sau nha. Thăng 2 rồi no cam phải viết liền nha, còn này mình viết sai các bạn này. Thì chúng ta có rất là nhiều kích thước, từ kích thước 1 trở lên nha, nó không có thu nhỏ được nhưng mà nó phóng to thôi. Đây, đó, kích thước số 4 là ngang bằng một cái cây rồi nè. Đây để mình chỉnh qua kích thước số 5 đi, để cho nó cao hơn một cái cây. Đó, nhìn mình như titan luôn ấy, thật sự. Đó. Chơi này rất là thú vị, rủ bạn bè vô chơi và mình đi làm mấy cái gọi là từ lưa dưa đó, kiểu vậy. Nó sẽ rất là đã và dễ thương. Và đây là size 10 nè, đó rất là bự luôn, đùa quá, bự quá trời bự. Các bạn có thể gọi là kiểu như là trốn khỏi người khổng lồ được cái kiểu đó, content đa dạng. Đây, và đây chính là no cam này, no cam mà các bạn viết liền này. Đây, nó sẽ phóng ra nè. Đó, mình sẽ có cái góc nhìn như cũ nhưng mà mình là người khổng lồ đây. Đó, dưới chân, góc nhìn dưới chân mình nè. Đó, rất là rất là bựa. Và đến với cái add-on cuối cùng thì đây chính là add-on hẹn thông tin nha. Đây, ví dụ như là các bạn quăng đồ quanh mặt đất đi, các bạn đi lại gần đó thì các bạn sẽ được hiện thông tin của mấy món đồ đó ra nha. Đó, và nó chỉ đơn giản vậy thôi, và nó sẽ giúp cho các bạn kiểu như là ước lượng được cái số đồ mà các bạn rớt ra được cái kiểu đó. Và các bạn cũng có một cái lệnh mới, đó chính là chỉnh được mấy số đồ này nha, để mình chỉ cho các bạn luôn. Các bạn xài lệnh cho mình là save function item hologram rồi config là nó sẽ enter đây. Đây, và nó sẽ ra cái giao diện nè, và các bạn có thể chọn ngôn ngữ luôn. Và tác giả này thì rất là quý, người Việt Nam mình có tạo ra tiếng Việt cho các bạn luôn này, nên là các bạn khỏi cần dịch quá đâu các kiểu. Đây, và được tiếng Việt bằng ChatGPT. Đây, và các bạn có thể ấn Submit để cho nó kiểu nó chuyển hết cái đống này về tiếng Việt để cho các bạn có thể đọc dễ hiểu hơn nha. Đây, ví dụ như là mấy cái này thì thôi để mình chuyển về tiếng Việt đi để cho các bạn thấy cho nó rõ. Đây, đó, và chúng ta bật add-on đồ này đó, nói chung là có nhiều cái cho các bạn có thể thấy đấy. Đây, cái mục gần nhất là kiểu như là mấy cái diamond rồi ấy, thì các bạn muốn nhìn gần hay nhìn xa rồi cái kiểu tùy các bạn. Đây, nhìn bao nhiêu block đồ này. Đó, và các bạn có thể đọc để các bạn kiểu như là các bạn set up. Còn này, đây, cái này mới là cái thú vị nè. Các bạn có thể chỉnh tên của các vật phẩm xung quanh để các bạn có thể gọi là kiểu cho bạn bè rồi các kiểu chẳng hạn. Đây, ví dụ như là mình sẽ ghi là diamond đi. Diamond này, rồi sau đó ở bên đây là cỡ 67 67 67. Đây, đó, và nó trở thành 67 này đó, rất là dễ thương đó. Và kiếm, mặc dù kiếm Everest nhưng mà vẫn là Diamond 67 đó, kiểu vậy. Mà lưu ý là các bạn đừng có xóa nó nha, xóa nó là mất tiêu luôn ấy, nó kiểu như mất hết luôn. Nên là cái này các bạn nhớ lưu ý khi sử dụng nha. Đây, ví dụ mình đặt một cái tên khác đi, các bạn một khi đã chỉnh ra thì nó sẽ phải out game vô lại để cho nó reset lại hoàn toàn ban đầu. Đó, đây, ví dụ như là mình đặt một cái tên mới, name rồi số mấy vậy ta? Để mình suy nghĩ coi, số mấy ta? Thôi 36 đi. Tại sao lại là 35? Bấm lộn rồi, bấm lộn từ từ 36 mới đúng chứ. Đây, đó, và chúng ta đóng lại và Smith thôi. Đây, đó, và cái kiếm đã có tên là Nem và 36, đùa ấy. Nói chung là bao nhiêu. Đó, nói chung là chỉ có vậy thôi. Cuối cùng là đến với cái phần lưu ý khi cài add-on ấy. Thì khi các bạn cài add-on ấy, thì đối với add-on mà nó mất thành tựu ấy, thì các bạn phải nhớ là bật hết cho mình cái phần experiment này lên để cho nó chạy mà không bị lỗi nha mọi người ấy. Và mình có ghi chú ở trong cái link tải nên là các bạn cứ yên tâm mà tải thôi. Và mấy cái nào mà không mất thành tựu thì các bạn không cần bật experiment vậy thôi. Và cái Fairy Combat thì các bạn nhớ để ý ở trong cái phần mà video mình review đã có hướng dẫn cho các bạn rồi. Đây, ví dụ như là mình sẽ bóc một cái đại đi, hologram này đi. Đó, và behavior back và reset back nó phải đầy đủ nha. Đây, các bạn phải nhớ gắn đầy đủ thì nó mới có thể hoạt động được một cách trơn tru và mượt mà nha. Và chỉ có thế thôi. Và thì chúc các bạn một ngày mới tốt lành và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye bye.